Rồi, xin chào cô chú anh chị, mình đã đến với kênh điện tử Quảng Nam ha. Thì bây giờ em sẽ chia sẻ cho quý anh chị mình cái cách để mở khóa cục pin Makita nó bị đá đèn như thế này ha. Nó bị khóa rồi. Pin Makita chính hãng cô chú anh chị, không sử dụng được ha, và sạc cũng không được luôn. Và em sẽ chia sẻ cho quý anh chị mình một cái cách để chế cái bộ mở khóa pin Makita này chưa đến 100.000 hả quý anh chị. Cái nguyên nhân mà dẫn đến cái lỗi này á, thường là nó sẽ là do quý anh chị của bác chúng ta sạc với cục sạc lô không phải chính hãng, và cũng có thể là do nó bị hỏng cell ở trong này. Và em chế cái bộ này á, có thể đọc được cái từng cái cell ở trong này nó giá trị điện áp bao nhiêu luôn ha. Đây, bây giờ em sẽ cắm máy vào em test thử này, nó không hoạt động được ha, nó chỉ đỏ đèn và không hoạt động được, vẫn báo pin bình thường, và sạc cũng không được luôn. Bây giờ em sẽ test thử ha. Thì cắm vào sạc thì nó sẽ báo lỗi như thế này, nó không cho phép mình sạc pin này ha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng những cái bo mà Arduino như thế này. Ở đây thì em có những cái bo như thế này, thì quý anh chị có cái loại nào thì dùng loại đó. Còn nếu mà mua á, thì quý anh chị nên mua cái loại nano này, nó sẽ chi phí nó sẽ rẻ nhất, nó tầm 50.000 thôi. Đấy, mua một cái như thế này, chuẩn bị cho em một cái Arduino, nói chung loại nào cũng được. Và hai con điện trở ha, hai con điện trở 4,7 kg, nói chung là từ 4,7 kg đến 10 kg, quý anh chị sử dụng trị số nào trong khoảng đó cũng được. Trong video này á, thì em sẽ dùng hai con trở 4,7 kg, nhưng mà không nhất thiết là quý anh chị cần phải dùng chính xác lấy con 4,7 kg ha. Quý anh chị dùng con nào cũng được, miễn là nó nằm ở trong khoảng 4,7 kg đến 10 kg là nó sẽ ổn định nhất ha quý anh chị. Rồi tiếp theo thì quý anh chị cần chuẩn bị cho em 3 sợi dây điện cỡ như thế này để chúng ta kết nối được với cục pin ha. Và đây là toàn bộ những cái gì chúng ta cần chuẩn bị để chế một cái bộ mở khóa pin Makita. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Thì phần chuẩn bị linh kiện đã xong, nó gồm những thứ như thế này: 3 cọng dây điện, 2 con trở và một cái bo Arduino bất kỳ. Và em sẽ để một cái hình ảnh sơ đồ đấu nối cho quý anh chị, và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đấu nối vào ha. Thì ở đây chúng ta sẽ dùng chân D6 và D8 của bo Arduino để kết nối giao tiếp với viên pin. Thì hai chân này chúng ta cần phải dùng hai con trở để kéo lên 5V. Thì em có để cái sơ đồ đấu nối bằng hình ảnh ở trên góc phải màn hình này. Quý anh chị nào mà nhìn sơ đồ mà đấu nối được á, thì nhìn sơ đồ đấu nối cho nó dễ. Còn quý anh chị nào mà không rành á, thì đấu nối theo em ha. Thì ở đây có hai con trở thì chúng ta nối chung một đầu của hai con trở đó lại và hàn vào cái chỗ này, chỗ nó ghi chữ 5V đó quý anh chị. Đấy. Còn mỗi đầu còn lại của mỗi con trở chúng ta hàn vào một đầu, chúng ta hàn vào cái chân D8 và một đầu chúng ta hàn vào cái chân D6. Sau khi hàn xong hai con trở thì chúng ta sẽ hàn 3 cọng dây điện vào là xong. Thì cái dây đầu tiên á, quý anh chị nên dùng cái dây màu đen ha, cho dễ phân biệt, tức là dây mát, chúng ta kết nối với cực âm của viên pin. Còn hai dây còn lại thì chúng ta dùng màu nào cũng được cho nó dễ. Bây giờ em sẽ hàn cái dây GND trước ha, tức là cái dây mà để kết nối với cực âm của viên pin á, nó sẽ ghi GND ở trên cái bo Arduino này, đây, chỗ vị trí này. Rồi chấm vào. Rồi tiếp theo thì hai cái chân mà D6 và D8 chúng ta sẽ hàn ra hai dây điện nữa là xong cái bộ này ha. Rồi ok, như vậy là đã xong rồi ha quý anh chị. Thì hoàn thiện xong hết thì nó sẽ được như thế này hả quý anh chị, rất là gọn ha quý anh chị. Bây giờ chúng ta sẽ kết nối với viên pin thôi. Rồi đây là viên pin lúc nãy
thì khi mà kết nối vào á, thì nó sẽ nằm như thế này. Đây viên pin lúc nãy nè. Rồi để viên pin ra đã ha. Rồi, muốn kết nối được với viên pin này á, mà không cần mua jack á, thì quý anh chị chuẩn bị cho em một cái mảnh giấy như thế này, em đã gấp sẵn rồi. Thì quý anh chị gấp lại giống như em gấp và nhét lần lần vào. Khi nào mà nó vừa chặt á, là ok, để chúng ta cắm cái cọng dây điện vào á, nó tiếp xúc được với cái viên pin á, là ok hả quý anh chị. Đây nó vừa chặt đó, không có độ hở ha. Đấy nó chặt như thế này. Rồi thì quý anh chị bắt đầu cắm vào viên pin giống như em ha. Thì quý anh chị bỏ chân ngồi bìa và kết nối cái dây chân D8 vào cái chân phía bên trái, bỏ một chân ngồi bìa ha. Và phía bên phải chúng ta cũng bỏ một chân ngồi bìa luôn. Và cái chân GND thì chúng ta kết nối với âm của nguồn như thế này. Và ở chỗ này nó khó tiếp xúc á, quý anh chị cần phải kẹp cọng dây điện vào ở giữa của cái tấm ấy. Đây, em quay gần cho quý anh chị xem ha. Đó, quý anh chị kết nối y như em là được. Nhìn thì cũng rất là đơn giản và gọn gàng ha quý anh chị, cũng khá là thẩm mỹ đó. Đấy, quý anh chị kết nối giống y như vậy. Rồi tiếp theo thì quý anh chị mở máy tính của mình lên ha. Thì chúng ta sẽ kết nối với máy tính. Rồi để em bấm quay lại cái màn hình cái. Rồi ok. Trong cái thư mục này á, thì nó sẽ có toàn bộ những thứ mà chúng ta cần. Em sẽ để ở dưới phần mô tả quý anh chị. Thì đầu tiên á, thì quý anh chị cài cho em cái file này ha. Đó, bấm vào cái file này cài. Thì cái file này á, nó là cái driver để nhận cái bo mà Arduino chúng ta kết nối với cài cái này nó mới nhận được hả quý anh chị. Và tiếp theo nữa thì chúng ta cần phải cái phần mềm này. Phần mềm này là phần mềm để lập trình đó quý anh chị. Nó có tên là Arduino IDE hả quý anh chị. Lên Google chúng ta gõ Arduino IDE như thế này. Rồi chúng ta vào cái trang chủ của nó luôn, chúng ta download về. Đấy, đây là trang chủ của nó hả quý anh chị. Chúng ta kéo xuống, chúng ta bấm vào download ở chỗ này ha quý anh chị. Thì ở đây là em tải rồi, em cài rồi cho nên không cài lại nữa. Rồi như vậy là đã xong cái phần mềm rồi quý anh chị. Tiếp theo thì quý anh chị cần chuẩn bị cho em một cái cọng cáp để kết nối ha. Cọng cáp này là quý anh chị có thể dùng cái cọng cáp sạc của điện thoại được ấy. Cắm vào bo Arduino ha. Và cái đầu USB thì chúng ta cắm vào máy tính. Rồi bây giờ em sẽ quay lên cái màn hình máy tính, quý anh chị theo dõi và làm theo em làm ha. Rồi để em vào lại cái thư mục lúc nãy đó. Cái thư mục này á thì em sẽ up lên và em để ở trong cái phần mô tả ha quý anh chị. Quý anh chị bấm vào và tải về, nó sẽ có nguyên cái thư mục như thế này đây. Đây thư mục này đây ha quý anh chị. Rồi quý anh chị mở cái thư mục này ra và vào cho em, cài cho em cái file này. Đầu tiên là cài cho em file này đã. Khi mà đã cài xong cái driver rồi á thì quý anh chị vào thư mục code Arduino này và mở cho em cái file 1Y2 này ha. Bây giờ chúng ta sẽ chọn cái bo mà chúng ta cần để nạp. Là ở đây chúng ta vào phần tool và chọn cái cái phần bo ha quý anh chị. Đây bo, và chúng ta chọn bo Arduino. Và chúng ta mua loại nào thì chúng ta chọn loại đó. Bây giờ em chọn Arduino Nano vì em đang kết nối với cái Nano. Đấy, chọn cổng côm này. Rồi bấm nạp. Khi mà nó đã nạp xong thì chúng ta tắt cái phần mềm này đi, chúng ta không cần phần mềm này nữa. Khi mà nó nạp xong á thì quý anh chị kéo này lên này, xem nó báo như thế này là nó đã nạp thành công rồi ha. Và tắt nó đi. Chúng ta sẽ về cái thư mục lúc nãy. Rồi chúng ta về cái thư mục và vào cái phần mềm này ha, mở phần mềm này lên. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn rồi bấm vào chỗ này, chọn Magita LST Arduino có một cái để chọn thôi. Còn cái này là cái cổng côm mà nó kết nối với cái Arduino đó quý anh chị, thì chọn đúng cái cổng đó. Rồi thì quý anh chị bấm vào chỗ này và nó sẽ đọc được cái trạng thái và cái model của pin.
và nó báo chủ lốc là cái đèn, khi mà mình bấm là cái đèn nó đang nhấp nháy, nó báo lốc tức là cục pin đang bị khóa rồi quý anh chị. Đấy, nó thấy nó nhấp nháy không, là chúng ta sẽ đọc được cái trạng thái của nó đang bị khóa ha. Và chúng ta bấm cái dòng ở dưới này á, là chúng ta sẽ đọc được giá trị điện áp của từng cái cell pin. Ở đây thì từng cái cell pin nó đều như vậy là nó không hỏng đâu quý anh chị. Tức là chúng ta chỉ cần bấm chỗ này và bấm chỗ này, hai cái này là nó sẽ xóa lỗi ha quý anh chị. Đấy, nó hiện lên như vậy là đã xong, tức là cục pin của chúng ta đã được mở. Để kiểm tra lại thì chúng ta sẽ bấm chỗ này. Đấy, nó hiện unlock tức là đã mở khóa rồi ha. Bây giờ sẽ bấm lại cho quý anh chị xem này. Đấy, nó không còn nhấp nháy nữa ha. Như vậy là chúng ta đã mở khóa thành công cái cục pin này rồi. Và bây giờ sẽ mở hết ra, rút hết ra và cắm vào máy test thử thôi. Put cái này qua một bên ha. Cắm vào. Rồi, ok không anh chị? Máy chạy ok. Và bây giờ sẽ test sạc luôn. Rồi. Như vậy là em đã hướng dẫn xong cái bộ mở khóa pin Makita. Chúc anh chị một buổi chiều vui vẻ ha. Thì quý anh chị nếu mà thấy hay, thấy hữu ích thì cho em một like và một lượt đăng ký. Nếu có vấn đề gì á thì quý anh chị comment ở dưới giúp em với ha. Xin cảm ơn quý anh chị đã theo dõi video và xin chào, hẹn gặp lại quý anh chị ở những video tiếp theo.